Gần đây rộ lên thông tin Việt Nam sẽ mua thêm 2 tàu hộ vệ tên lửa lớp Gepard từ Nga, nâng tổng số tàu chiến loại này trong biên chế Hải quân Việt Nam lên 6 chiếc. Thông tin trên được ông Dmitry Sukev, Giám đốc Cơ quan Liên bang Nga về hợp tác kỹ thuật quân sự, đề cập trong khuôn khổ Diễn đàn Kinh tế Đông vào đầu tháng 9. Đặc biệt, các thông tin cập nhật đã đưa tin Hải quân Việt Nam đã bày tỏ mong muốn các tàu Gepard mới sẽ được trang bị hệ thống vũ khí phòng không mạnh hơn, cùng cấu hình phiên bản cao nhất, và phía Nga cho biết sẽ lưu ý đến đề xuất này của khách hàng. Nếu yêu cầu này đạt được, thì vũ khí của tàu Gepard Việt Nam mạnh hơn cả chiến hạm tàng hình Mỹ. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu chi tiết ở bài phân tích ngay sau đây. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với bản tin ngày hôm nay của chúng tôi. Và sau đây sẽ là những tin chính sẽ có trong chương trình. Đối với mọi tàu chiến, hỏa lực phòng không là một trong những thành phần cấu thành nên sức mạnh tổng thể của tàu. Gepard thuộc loại tàu hộ vệ tên lửa hoạt động ở những vùng biển mở nhưng không quá xa bờ. Cấu hình vũ khí của chúng đã được các kỹ sư tối ưu hóa cho nhiệm vụ của nó. Ngay ở cấu hình cơ bản, chiến hạm lớp Gepard của Hải quân Việt Nam đã được trang bị hệ thống vũ khí đủ mạnh để tác chiến độc lập và trong biên độ. Mặc dù tàu hộ vệ tên lửa lớp Gepard có thể chưa thật mạnh về phòng không, nhưng so với các chiến hạm khác có cùng lượng trá nước, chúng vẫn là chiến hạm có cấu hình vũ khí rất mạnh. Đặc biệt, nếu so sánh với tàu chiến tàng hình LCS của Mỹ với lượng trá nước hơn 3.000 tấn, lớn gấp 1,5 lần Gepard, thì cấu hình vũ khí trên chiến hạm mà Hải quân Việt Nam đang sở hữu vẫn mạnh hơn hẳn. Đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của khách hàng, Cục Thiết kế Zelenodos cũng đang phát triển phiên bản nâng cấp của tàu hộ vệ tên lửa lớp Gepard với cấu hình vũ khí mạnh hơn. Trước đó, giới phân tích quân sự cho rằng với một tàu chiến có lượng trá nước trên 2.000 tấn như lớp Gepard, rất khó để lắp các loại vũ khí phòng không mạnh, nhưng không có gì là không thể. Các nhà thiết kế Nga đã đưa ra những giải pháp tối ưu để biến Gepard trở thành tàu phòng không đa năng. Công nghiệp đóng tàu của Nga đang chế tạo khá nhiều loại tàu hộ vệ tên lửa có cấu hình vũ khí mạnh hơn nhiều so với Gepard, đặc biệt là vũ khí phòng không. Điển hình là tàu hộ vệ tên lửa đề án 20381, còn gọi là lớp Stierkushi. Đề án 20381 có choán nước tương đương Gepard nhưng được vũ trang khá mạnh với pháo A190 100mm, 12 ống phóng thẳng đứng cho hệ thống tên lửa phòng không Redut, 2 pháo bắn siêu nhanh AK-630, 2 cụm phóng ngư lôi chống ngầm hạng nhẹ cùng 8 tên lửa chống hạm KH-35. Xét về tổng thể vũ khí, đề án 20381 chỉ nhỉnh hơn Gepard ở hệ thống phòng không Redut, nhưng đơn giá nội bộ mà Hải quân Nga mua cũng đã lên tới 250 triệu USD trên một chiếc. Điều này đồng nghĩa với việc nếu khách hàng Việt Nam mua phiên bản xuất khẩu của đề án này, họ sẽ phải chi nhiều tiền hơn. Trước đó, Hải quân Việt Nam đã bày tỏ sự quan tâm đến phiên bản xuất khẩu của kinh hạm lớp đô đốc Gorshkov thuộc đề án 22350 có lượng choán nước tới 4.500 tấn. Lớp đô đốc Gorshkov là chiến hạm mới nhất của Hải quân Nga. Nó được ví von là sự hội tụ của tinh hoa ngành đóng tàu quân sự hiện đại của Nga. Lớp đô đốc Gorshkov được trang bị cấu hình vũ khí mà mọi lực lượng hải quân đều mơ ước. Tàu có lượng choán nước 4.500 tấn, vũ khí gồm pháo 130mm, 16 ống phóng thẳng đứng cho tên lửa chống hạm, tên lửa hành trình tấn công mặt đất hoặc tên lửa siêu vượt âm, 32 ống phóng thẳng đứng cho tên lửa phòng không, 2 cụm phóng ngư lôi chống ngầm, 2 hệ thống phòng thủ tầm cực gần Palash, đuôi tàu có sàn đáp và nhà kho cho trực thăng chống ngầm Ka-27. Nhìn chung, lớp đô đốc Gorshkov có sức mạnh chiến đấu ngang ngửa với các tàu khu trục, tuần dương hạm. Kinh hạm lớp đô đốc Gorshkov là rất mạnh, nhưng nó cũng quá tầm đối với ngân sách quốc phòng của Việt Nam. Theo nguồn tin, đơn giá nội bộ mà Hải quân Nga mua vào là khoảng 500 triệu USD, còn khách hàng nước ngoài muốn mua thì giá sẽ còn cao hơn nhiều. Bên cạnh đó, chi phí vận hành của kinh hạm đề án 20381 và đô đốc Gorshkov khá cao là một rào cản khác. Đối với bất kỳ vũ khí nào, sức mạnh hỏa lực chỉ là một trong những yếu tố góp phần tạo nên tính khả thi của nó. Nga, Mỹ và nhiều quốc gia trên thế giới từng hủy bỏ hoặc mua sắm với số lượng hạn chế một số vũ khí tối tân vì chi phí vận hành quá cao. Do đó, ở thời điểm hiện tại, việc mua thêm cặp Gepard là phù hợp với Việt Nam ở các tiêu chí hỏa lực, tính hiệu quả, chi phí phù hợp. Bên cạnh đó, mua thêm cặp tàu Gepard mới, Việt Nam sẽ không cần phải xây dựng thêm hệ thống bảo trì và sửa chữa mới. Đây cũng là một yếu tố góp phần tiết kiệm chi phí. Trong khi đó, nếu mua loại tàu chiến khác, Việt Nam phải tốn thêm khoản kinh phí để đào tạo thủy thủ, kỹ sư và hệ thống liên quan cho việc vận hành, bảo trì, sửa chữa tàu. Việt Nam hướng đến đóng mới trong nước. Có nguồn tin nói rằng việc mua thêm cặp tàu Gepard thứ 3 là bước quan trọng để tiến đến mua công nghệ đóng mới trong nước. Trước đó, Việt Nam đã mua giấy phép đóng mới cho các tàu tên lửa tấn công nhanh, đề án 1241.8 lớp Moniya tại nhà máy đóng tàu Ba Son. Việc mua giấy phép đóng tàu tên lửa đề án 1241.8 đã góp phần nâng cao tiềm lực cho công nghiệp đóng tàu quân sự của Việt Nam. Tuy nhiên, tàu chiến đề án 1241.8 có lượng choán nước chỉ hơn 500 tấn,
Do đó, Việt Nam cần tiến đến việc mua giấy phép đóng mới các tàu chiến có lượng choán nước lớn hơn để nâng tầm công nghiệp đóng tàu trong nước. Việc đóng mới toàn bộ tàu hộ vệ tên lửa có lượng choán nước trên 1.000 tấn là công việc đòi hỏi hàm lượng kỹ thuật rất cao. Tiềm lực quốc phòng Việt Nam thời điểm hiện tại đang tiến dần đến khả năng tự đóng mới các tàu hộ vệ tên lửa có lượng choán nước từ 1.000 đến 2.000 tấn. Do đó, việc mua thêm cặp tàu Gepard thứ 3 cùng với thỏa thuận lắp ráp tại Việt Nam từ các mô đun đóng mới tại Nga là bước đệm quan trọng để công nghiệp đóng tàu Việt Nam nghiên cứu quy trình hoàn thiện tàu chiến có lượng choán nước trên 1.000 tấn. Dù hợp đồng vẫn chưa được ký, nhưng nếu Việt Nam có thể đàm phán mua cặp tàu Gepard thứ 3 lắp ráp hoặc chuyển giao công nghệ đóng mới tại Việt Nam thì đó là điều tuyệt vời nhất. Việt Nam cần mua thêm nhiều tàu chiến như Gepard để bảo vệ lãnh hải và vùng đặc quyền kinh tế trên biển. Mua giấy phép đóng mới tàu Gepard trong nước sẽ giúp Việt Nam xây dựng nền công nghiệp quốc phòng tự lực, tự cường, từng bước làm chủ việc chế tạo trang thiết bị chiến đấu cho quân đội nước nhà. Nga lắp gì lên xe chiến đấu bộ binh BMP-3 mới mà khiến quân đội nhiều nước khao khát? Nga vừa trình làng phiên bản xe chiến đấu bộ binh BMP-3 lắp mô đun chiến đấu đa năng Berezhok, giúp nâng cao hiệu suất chiến đấu với nhiều loại mục tiêu khác nhau. Phiên bản xe chiến đấu bộ binh BMP-3 mới được trang bị mô đun chiến đấu đa năng gồm pháo tự động 2A42 30mm, loại được sử dụng trên IFV BMP-2, súng máy đồng trục 7,62mm. Phía trên nóc tháp pháo được trang bị một súng phóng lựu AGS 30mm. Hai bên tháp pháo được lắp thêm 4 tên lửa chống tăng 9M133 Cornet E. BMP-3 bản gốc được trang bị pháo chính 2A72 100mm, pháo đồng trục 2A72 30mm và súng máy đồng trục 7,62mm. Nếu xét về sức mạnh hỏa lực, phiên bản nâng cấp thoạt nhìn có vẻ yếu hơn khi chỉ được lắp tháp pháo 30mm, nhưng phiên bản mới đem lại khả năng tác chiến đa dạng hơn. Với 4 tên lửa chống tăng Cornet E, phiên bản BMP-3 lắp mô đun Berezhok có thể tiêu diệt các mục tiêu xe tăng, một sự bù đắp cho việc mất đi pháo 100mm. Ngoài ra, sự bổ sung thêm súng phóng lựu 30mm trên nóc tháp pháo giúp xe đối phó hiệu quả hơn trong các nhiệm vụ chống bộ binh. Phiên bản mới chỉ sử dụng pháo 30mm đồng nghĩa với việc có thể mang theo nhiều đạn hơn so với phiên bản gốc sử dụng pháo 100mm. Điểm mấu chốt trên phiên bản mới là hệ thống cảm biến tối tân đi cùng với mô đun chiến đấu đa năng Berezhok. Hệ thống cảm biến mới cho phép quan sát mục tiêu ở cự ly 10 km, kết hợp với tên lửa chống tăng Cornet E có thể tấn công xe tăng ở cự ly 8 km. Hệ thống cảm biến mới giúp tăng phạm vi phát hiện, xác định và tiêu diệt mục tiêu. Nó có thể theo dõi mục tiêu tự động, qua đó nâng cao hiệu suất tác chiến. Xe có thể đạt tốc độ tối đa 70 km/h trên đường nhựa, dự trữ nhiên liệu theo hành trình 600 km. BMP-3 nâng cấp vẫn giữ được khả năng lội nước của bản gốc. Xe chiến đấu bộ binh BMP-3 lắp mô đun chiến đấu đa năng Berezhok sẽ là lựa chọn tuyệt vời cho các quốc gia muốn nâng cấp lực lượng bộ binh cơ giới. Phiên bản này cho thấy một lối đi mới trong phát triển vũ khí của Nga, thay vì chỉ tập trung vào sức mạnh hỏa lực, thể hiện rõ khả năng đa nhiệm trong chiến đấu, kết hợp với hệ thống cảm biến tối tân giúp nâng cao hiệu quả chiến đấu.